Chi và Minh Tuấn. chào mừng tất cả khán giả đang quay trở lại với chương trình Come Out. Ba mới nói với em là ba rất là xấu hổ. Đó là lần đầu tiên mà ba em xưng mày tao với em luôn. Tại sao lúc ba sinh con ra ba không giết con chết tại đi, và em đi lang thang, em không biết em phải đi đâu luôn. Và xin mời khách mời của buổi nói chuyện ngày hôm nay. Chào em. Xin chào chị Chi cũng như là anh Tuân. Mình tên là Nguyễn Bảo và tên thật của mình là Nguyễn Thanh Bình. Công việc hiện tại của Bảo đó là đạo diễn catwalk cũng như là designer thiết kế chuyên về trang phục dân tộc, đó là áo dài. Chị có bao giờ làm việc với Bảo trước kia chưa? Chưa, hình như đây là lần đầu tiên mà Khánh Chi gặp Bảo. Bảo có thể cho mọi người biết Bảo phát hiện ra mình là gay từ khi nào không? Cái quá trình đó rất là dài. Từ nhỏ thì mình cũng có thói quen, có nghĩa là thích chơi những trò chơi của con gái nhiều hơn. Dạ. Rồi thích chơi với bạn gái nhiều hơn là bạn trai. Em thích chơi trò chơi con gái từ lúc còn nhỏ à? Tại vì em chơi với những bạn gái nhiều, cho nên là những trò chơi có bạn gái chơi thì mình cũng chơi chung. Là em chơi chung luôn? Dạ đúng rồi. Vậy là có con má con gái từ trong bụng mẹ đó. Em cũng suy nghĩ là như vậy. Giống chị đó. Dạ. Đến khi mà em học tới năm lớp 10, em mới cảm nhận được là em là gay. Lúc đó đã lớn rồi, khoảng 14-15 tuổi. Dạ, đúng rồi. Là biết nhận thức rồi. Sao giống chị vậy? Ủa em nhớ chị bảo là chị bé hơn là chị biết. Bé hơn là mình nghi thôi. Mình thấy mình yếu ớt, mình thích chơi cho con gái thôi. Nhưng xác định cái giới tính mình biết mình gay chắc chắn là phải 14-15 tuổi. Khi mà Bảo phát hiện mình là gay á, cái cảm giác trong lòng của mình như thế nào? Không như những bạn giới trẻ như bây giờ thì cái thời điểm đó không có thông tin nhiều để cập nhật, không biết mình là như thế nào, không biết đó là có phải là cái bệnh hay không. Như vậy thì có bị mọi người xa lánh và bạn bè sẽ không chơi với mình nữa hay không. Thì lúc đó mình cũng rất là hoang mang. Vậy là em giấu giếm à? Dạ. Giấu gia đình luôn? Dạ đúng rồi. Nhưng mà ngay từ điểm đó có bạn bè nào để mình chia sẻ là cái giới tính mình vậy không? Dạ không luôn. Là giấu kín luôn? Dạ. Rồi khi mà Bảo hoang mang như vậy á, thì Bảo có tìm cách để mà vượt qua cái cảm giác hoang mang lo sợ của mình không? Em phát hiện được cái giới tính của em đó là cái thời điểm em học lớp 10 thì có một anh đó là thích em. Thích là thích làm sao? Thích bạn bè anh em hay là thích về vấn đề mà yêu đương? Dạ yêu đương. Vậy là anh chàng đó cũng gay à? Dạ đúng. Thời điểm đó thì em cũng rất là thích anh đó. Tại vì hồi xưa là em sinh hoạt trong trung tâm văn hóa, thì anh đó rất là giỏi. Anh đó biết đủ thứ hết, cái gì anh đó cũng biết. Thế nên mình hâm mộ, anh đáp lại tình cảm với mình thì mình cảm thấy rất là vui. Từ lúc đó thì em mới cảm nhận được là em thích con trai. Anh ấy cũng là mối tình đầu của em? Dạ. Nghe nè, Tuân ngày xưa Tuân bắt đầu biết yêu lúc bao nhiêu tuổi? Dạ Nói thiệt nha. 19 tuổi. Trời, yêu trễ vậy? Dạ đâu trễ đâu, 19 tuổi là vừa chín á. 19 tuổi vừa chín, cho có nhiều người chín sớm lắm cơ, 15 tuổi chín rồi. 19 tuổi là em quen người yêu đầu tiên của em. Người yêu đầu tiên có cưng ở đâu? Dạ ở Sài Gòn. Có nhiều bạn nhắn tin cho Khánh Chi nói là muốn biết tình yêu của anh Tuân đầu đời như thế nào, nhờ chị Khánh Chi hỏi giùm. Cái này là chị muốn biết xong chị mượn tay mấy bạn đúng không? Thật sự nhiều người rất là thắc mắc và muốn biết. Cái tình yêu đầu của em thì không dài đâu, tại vì nó có nhiều cái lỗi lầm rồi nhiều cái va vấp lắm, nên nó mình đẹp. mới lớn mà đúng không? Dạ, nó đẹp nhưng mà nó không dài. Rồi mối tình hiện tại. Chị, mình quay về với khách mời đi. Quay về câu chuyện của Bảo nhá. Thì hai người đều thích nhau như vậy á, thì ai là người tỏ tình trước? Anh đó là người tỏ tình trước. Không có gì vui bằng cái điều đó hết trơn. Dùng cái câu là con tim mà rộn ràng. Dạ đó. đúng rồi. Mà thổn thức đó. Kỷ niệm đầu tiên của hai người là cái kỷ niệm nào? Cũng hơi lãng mạn. Anh đó rủ em qua nhà anh đó chơi, ảnh đàn piano cho em nghe. Lãng mạn quá dễ ý. Cái cảm xúc bây giờ em vẫn còn nhớ hoài. Anh đó đàn và em hát. Hai người giống như là hòa quyện giống như Cẩm Vân Các Triệu vậy đó hả? Sao khi hát là sao nữa? Anh đó rủ em đi ăn đồ chay ở Trần Đình Xu, hai đứa xe đạp. Rất là vui. Lãng mạn ha. Dạ. Dạ không thì đi về. Về đâu vậy? Dạ nhà anh nó về. Ngày xưa chị vậy đó. Dạ. Thích thôi, ngắm thôi, không dám sờ vào. Không dám. Bao nhiêu lâu thì hai người mới tình cảm nó sâu đậm? Được một tuần lễ là đã sâu đậm lắm mà chị. Nhanh quá gì. Sau một tuần là ăn cơm trước kẽn luôn? Dạ chưa. Chưa nè. Cứ sáng là ảnh cứ chạy qua nhà chở em đi học, tới giờ là 11:15 là ảnh tới trường ảnh đón em về. Vậy là yêu trong trắng đó, tình thơ đó. Và cái mối tình đấy của Bảo kéo dài bao nhiêu lâu? Kéo dài cũng được 6-7 tháng. Mối tình đầu thì thường nó không dài lắm, thật sự như vậy. Cái câu chuyện nó chia tay nó hơi bị vô lý. Anh đó cũng có quen với bạn thân với em, xong rồi quen em. Là bắt cá hai tay. Cái đau nhất là tại vì nhà bạn em với nhà ảnh gần nhau.
Lúc đó em rất là ngu, có nghĩa là hồi xưa không có mail hay là Zalo hay là Facebook như bây giờ. Em viết thư tay, em gửi cho bạn, em gửi cho ảnh giùm. Rồi viết thư tay gửi qua. Ủa vậy là bạn kia Chết có gửi rồi. thư không hay là bạn kia giữ cái thư đấy luôn? Bạn đó mở ra đọc. Mở ra đọc là biết hết, giống như lúc đầu là người đưa đò, không cứ cùng qua đò được đi luôn. Cái trường hợp này là mọi người nhớ nha, đừng bao giờ mà nhờ bạn mình đi nói chuyện hộ cho người yêu mình là có ngày mất người yêu. Cái đấy gọi là tình yêu không có lỗi tại bạn thân. Tình yêu không có lỗi tại bạn thân. Mà cái ngày gặp nhau cuối cùng nó còn ấn tượng hơn nữa, đó là ảnh vẽ cho em một cái chữ tên em và tặng em. Đúng trùng hợp với thời điểm đó là lúc đó chị Chi có chung với chị Hiền Thục ra cái bài là Email Love á. Email Love. Trời, em nghe sao em khóc quá trời. Em luôn hằng có anh, tình yêu vẫn dâng tràn trong những lá thư. Khi mà mình buồn như vậy á, thì nó ảnh hưởng đến cuộc sống, học tập, công việc của mình như nào? Dạ, ảnh hưởng nhiều lắm luôn. Hồi xưa giờ là em rất là mê học, tại vì nhà rất là khó khăn. Em học là em nhờ vào học bổng của trường. 9 năm liền em vô là học sinh giỏi, em nhận học bổng. Đến năm lớp 10 bắt đầu câu chuyện này xong là em bị sa sút và em sợ trở thành học sinh khá thì không được nhận học bổng nữa. Gia đình của mình có phản ứng như nào? Dạ, cũng phản ứng hỏi lý do vì sao lại như vậy. Thì em mới nói là do chắc là qua môi trường khác, em không có quen với lại bạn bè nhiều. Em cứ nói như vậy chứ em không nói là em về vấn đề tình cảm. Rồi Bảo có tốn nhiều thời gian để vượt qua cái giai đoạn khủng hoảng đấy không? Coi như là 3 tháng hè em không đi đâu, em cứ ở nhà. Thất tình là chỉ muốn nằm ở trong nhà rồi khóc. Trời, chính xác chị ơi. Nghe nhạc mà trữ tình rồi là khóc. Thời điểm đó là em chỉ nghe nhạc của chị. Nghe nhạc của chị mà khóc dễ sợ vậy hả? Lúc đó là trái tim vô tình đó nha. Vẫn yêu cho dù đời đổi thay, trái tim vô tình người có hay. Khi đến thời điểm nào thì em mới khâm an với gia đình em là cái giới tính em? Dạ chưa. Em nghĩ là chắc là gia đình cũng biết, nhưng mà gia đình tôn trọng mình và gia đình không muốn nói. Không nói ra thôi. Dạ, tại chứ cái nghề nghiệp của em như em đại diện kết quốc, em lại thích giày cao gót. Nhà em bây giờ là giày tay và giày cao gót thì đều song song nhau. Em nghĩ là gia đình biết. Bố mẹ của Bảo có bao giờ có những cái câu hỏi gì đấy giống như là mập mờ để hỏi về câu chuyện giới tính của Bảo không? Cái này thì nó cũng là một cái cú sốc lần thứ hai trong đời của em. Em thì không may mắn như tất cả các bạn khác, thì năm em 8 tuổi thì mẹ em đã mất rồi. Và ba phải bươn chải là lo cho mấy anh em trong gia đình. Và em cũng phải ra đời sớm. Và em cũng phải vừa học vừa làm. Em nhớ rõ là năm 2008 ba em có đi gặp bạn bè cũng như là những người ở xóm. Thì mọi người có nói là ủa sao tôi thấy con ông nó lớn mà nó cứ ẻo lả, nó không có mạnh dạn hay này nọ, sao kỳ vậy. Thì ba em cũng hơi bức xúc. 10 giờ mấy tối thì ba em mới kêu em lại nói chuyện. Đó là lần đầu tiên mà ba em xưng mày tao với em luôn. Ba mới nói với em là ba rất là xấu hổ. Lúc đó thì em rất là bức xúc. Em công nhận là tại sao cái mình như vậy mà không một ai hiểu mình, không thương mình. Nếu như em có người chia sẻ thì nó lại khác. Còn cái này là em không có một ai chia sẻ hết. Và em cứ giữ cái niềm riêng của em trong lòng. Thì em rất là mệt mỏi. Em chỉ nói ba em câu là vậy tại sao lúc ba sinh con ra ba không giết con chết tại đi. Mà cái vấn đề ở đây là con chỉ sống theo bản năng của con thôi. Ba là ba của con mà ba không hiểu con nữa thì ai sẽ hiểu con. Và em khóc rất là nhiều. Xong rồi cái em đứng dậy thì ba nó mới nắm em lại. Xong rồi em mới chạy và em bỏ đi. Bỏ ra khỏi nhà. Lúc đó là Chi mặc cái quần sọt và áo thun ba lỗ, đi chân không chạy luôn. Rồi em đi đâu? Em đi lang thang. Lúc đó là em suy nghĩ là em sẽ không thấy em không thiết sống nữa. Và em đi lang thang, em không biết em phải đi đâu luôn. Thì em mới gặp bạn em là đứa bạn thân của em. Là bạn nói vậy thôi, qua nhà tao ngủ đỡ đi. Gia đình tìm không biết em đi đâu. Rồi anh em mới gọi điện. Thì anh kế em là cái người hiểu em nhiều nhất. Nhưng mà anh không có nói. Thì anh có gọi điện là anh hiểu như thế này. Nhưng mà tại thực sự là ba cũng bức xúc. Bởi vì ba nghe mọi người nói như vậy thì ba cũng tủi thân. Nên ba mới nói như vậy thôi chứ ba rất là thương. Thì có gì đi về đi. Thì em nói cho em ở 2-3 ngày đi rồi em về. Rồi sau khi Bảo quay về á thì cái phản ứng của gia đình như nào? Dạ, không ai nói chuyện với ai. Bao lâu sau đó thì mọi chuyện nó mới tạm thời bình thường lại? Cũng khoảng 3-4 tháng. Bây giờ thì gia đình của Bảo ngờ Bảo là gay. Có thể là biết rồi. Dạ, nhưng mà tại vì Ok, tôn nó biết trọng. rồi. Tại vì công việc em hiện tại cũng ổn định. Và em cũng không phải là một thành phần xấu. Em vẫn hoạt động tốt. Cũng như là em làm việc nó hữu ích cho xã hội. Cũng như là những cái cuộc sống em nó lành mạnh. Cho nên là gia đình rất là tôn trọng. Không có ý kiến gì về em. Hiện tại mối tình của em bây giờ là ai? Hiện tại bây giờ là em không có ai. Đang cô đơn. Dạ, em chỉ có 2 mối tình duy nhất.
Sau bao lâu em mới quen một người thứ hai? Đó là khi em học đại học, cũng lại là một cái chuyện tình cờ là em đi thi cuộc thi hát của sinh viên, anh là bên nhà tài trợ. Ở trường cũng nó biết là em là học sinh giống như là vượt khó này nọ, tại vì em đa số em đi học nhỏ lớn là em nhà học bổng là nhiều, xong rồi cái anh cũng giúp đỡ. Vậy anh ấy cũng là gay à? Dạ thì gay chứ chị. Anh ấy là gay. Mới thích Bảo, xong rồi mới chăm sóc Vậy cho Bảo là như gay chứ. rất là nhiều người giỏi. Dạ, giỏi mà. Thì tại sao mà tất cả những người LGBT lúc nào cũng bị kỳ thị? Thật ra nếu đặt câu hỏi tại sao khó lắm chị, tại vì người ta kỳ thị là người ta thích người ta kỳ thị mà. Cho dù mình có giỏi cỡ nào, có cống hiến cỡ nào. Không phải là không thích, nhưng mà một số người cũng nghĩa là ta gọi là những thành phần tệ nạn á, thì sẽ làm cho những người khác người ta ảnh hưởng tới. Giống như dịp gần đây là sẽ có một bạn là tung clip lên là dạ đúng rồi, cái điều đó rất là phản cảm và em thấy rất là buồn. Sẵn dịp ở đây Khánh Chi cũng nói tất cả các bạn trong cộng đồng LGBT và tất cả các bạn chuyển giới thì nên giữ hình ảnh cho mình. Từ khi mình làm con gái mình đánh đổi rất là đau đớn, tốn tiền, giảm tuổi thọ, thì tại sao các bạn cởi áo cởi quần đưa ra trước mặt mọi người giống như một cái trò chơi mà để người ta coi thường cái cộng đồng của mình? Đừng làm bao giờ làm cái việc đó. Bảo có tham gia hoạt động gì trong cộng đồng LGBT của mình không? Từ lúc em còn là đoàn viên thanh niên thì em đã hoạt động trong nhóm, em là trưởng nhóm của tuyên truyền viên đồng đẳng dành cho bảo vệ quyền trẻ em cũng như là trẻ nhiễm. Nhiễm HIV đó. Dạ, quy định là khi gặp các bé là không được nói chuyện HIV, chỉ được nói là trẻ nhiễm thôi. Tại đến khi mà em học đại học thì cái công việc em nó nhiều quá cho nên em gạt qua một bên, em không tham gia nữa. Cho đến mãi đến gần đây em mới hoạt động, đó là cộng đồng LGBT làm về các bạn chuyển giới, những bạn trong cộng đồng hỗ trợ về tất cả tật mọi thứ, tuyên truyền về tình dục rồi về HIV, các bạn phải như thế nào để khi mà quan hệ với bạn tình thì phải an toàn như thế nào, bảo vệ chính mình và bảo vệ cho tất cả mọi người. Nhưng mà bây giờ Khánh Chi muốn tò mò làm như thế nào bảo vệ được cái sự quan hệ nó an toàn? Thì hiện tại bây giờ nếu như mà nói tới tình dục an toàn thì ai cũng sẽ nghĩ đến vấn đề là sử dụng bao cao su. Nhưng mà chưa chắc chúng ta sử dụng bao cao su là chúng ta sẽ an toàn. Tại có nhiều khi chúng ta quan hệ thì chúng ta sẽ dùng những chất kích thích. Ví dụ như hiện tại bây giờ là các bạn hay dùng là booper. Là bao trơn hả? Dạ không, booper là mình hít vào một cái là mình sẽ tăng cảm hứng, tăng ham muốn. Nó rất là độc hại. Nó làm cho chúng ta sẽ mất kiểm soát, sẽ dễ dẫn tới vấn đề là sẽ rách bao. Chị đeo 2 cái bao. Chắc nó sẽ an toàn. Chắc bữa nay em sẽ tuyên truyền kêu thử giống như chị Chi đeo nói. 2 cái bao sẽ an toàn hơn, thật sự. Còn gì là cảm giác nữa chị ơi. Thì bởi vậy, nhưng mà vậy nó an toàn hơn. Thật sự thì bao cao su nó có rất là nhiều loại, nó có loại dày và loại mỏng. Dày. Dạ đúng rồi. Vậy thì mình nên khuyên mọi người là phải xài loại dày. Nhưng có một số bạn là thích cảm giác thật, không xài luôn. Dạ đúng rồi, là không bao hoặc là có thể là vẫn xài bao nhưng xài loại mỏng. Thì những loại mỏng nó sẽ rất là dễ bị rách. Khi là em làm bên tuyên truyền mà nhiều khi 2-3 giờ sáng mà có bạn gọi điện cho em mà khóc bù lu bù loa, nó là bây giờ lỡ rách như vậy rồi, bây giờ không biết làm sao, cũng khóc lóc, thì em phải tư vấn và em phải gọi điện hỏi bạn đó ở đâu. Em lại sợ bạn ấy lại nghỉ quẩn, em phải chạy ra. Hiện tại là ở cộng đồng thì có một loại thuốc, đó là loại thuốc PrEP, có nghĩa là nó sẽ phòng tránh 24 giờ. Tức là khi mà mình bị là mình nguy cơ là mình sẽ uống vào là không bị. Dạ. Hay quá vậy. Trước khi quan hệ uống một viên đi thì đâu có sợ đâu. Dạ đúng rồi. Trong vòng 24 tiếng đồng hồ cái đem trong người, thí dụ mình quan hệ với ai uống một viên vô an toàn xong. Nhưng mà thuốc đó là không được phát miễn phí, nó tốn tiền. Dạ thì đúng mua rồi. Dạ nhưng mà đâu phải ai cũng mua được đâu chị, những bạn khó khăn thì đâu có mua được điều đó. Gầu ghê. Dạ đúng rồi. Gầu ghê. Thắc mắc không vậy? Một viên tính ra cũng là mấy trăm ngàn. HIV bây giờ là nó không còn đáng sợ như ngày xưa. HIV nếu các bạn tuân thủ đúng cái quy định uống của bác sĩ thì các bạn có thể sống đến từ 10 đến 15 năm. Thì cái ARV đó là thuốc dành cho những người điều trị phác đồ là của HIVS, tuân thủ đúng giờ, đúng quy định thì các bạn sẽ sống rất là ok và đặc biệt là sẽ được phát miễn phí. Rồi bây giờ mình nói về cái vấn đề về sinh hoạt tình dục trong cộng đồng ha. Thì có nhiều người có ý kiến là những người đồng tính á, họ đến với nhau vì tình dục rất là dễ dàng. Thì Bảo nghĩ sao về ý kiến này? Trước khi em trả lời thì theo anh Tuân đi, anh Tuân nghĩ như thế nào về điều đó? Anh nghĩ thì giới nào cũng vậy mà, tùy vào nhu cầu của mỗi người cũng vậy thôi. Chứ đâu phải là những chỉ con có trai đồng con gái cũng quan hệ tùm lum quá trời. Dạ. Câu hỏi này là câu hỏi là đáng suy ngẫm và ai cũng cứ xoáy vào cái cộng đồng LGBT rất đúng là nhiều. Rồi. Nhưng mà tại vì cộng đồng LGBT mình là một cái cộng đồng nó hơi lạ so với mọi người. Cho nên bởi vì khi mà em đi tuyên truyền thì có một số bạn thì tiếp thu rất là ok, có một số bạn thì lại ngại tiếp thu. Những điều này là những điều tốt chứ không phải là những điều xấu. Ví dụ như bây giờ là một bạn chồng và một bạn làm vợ, hay là một bạn tốt và một bạn boss,
khi quan hệ thì ít nhất là bạn boss phải hiểu được là cái vấn đề là vệ sinh là trên hết. Thì nhưng mà bạn ấy phải biết cách như thế nào vệ sinh để nó tốt nhất cho bản thân mình là trước. Theo đúng như khoa học thì trai với gái thì sẽ có một cái đường quan hệ riêng, nhưng mà thật sự trong cộng đồng LGBT thì mình chỉ quan hệ qua đường S, có nghĩa là đường hậu môn thôi. Nếu như bạn nó không biết cách vệ sinh thì bạn ấy sẽ dễ bị nhiễm đường ruột, thì nó sẽ rất là dễ bị tổn thương. Đa số các bạn bây giờ, giới trẻ bây giờ là cứ nghĩ vấn đề là cứ dùng một cái vòi để chúng ta rửa và chúng ta vệ sinh là nó tốt, nhưng thật sự không. Nước mạnh quá chúng ta bắn vào thì nó sẽ gây tổn thương. Đúng rồi, Nó sẽ gây chảy xước. chảy. Khi các bạn quan hệ nó sẽ bị rát thì các bạn nghĩ là chắc không sao, nhưng thật sự nó đã chảy xước rồi là sẽ rất là dễ bị nhiễm. Thì mình phải kỹ lưỡng trong Dạ, lúc đúng mình rồi. quan hệ. Còn nếu như mình cảm thấy mình không có kỹ lưỡng, mình không có cẩn thận thì đừng bao giờ mình xài cái cách đó, mình có thể chọn cái cách khác. Dạ. Mình vẫn hạnh phúc được mà. Tình yêu không phải nhất thiết tình dục mới là hạnh phúc được. Vẫn có những cái tình dục đơn giản hơn, nhưng mà mình vẫn bảo vệ cho hai người. Nếu chúng ta quan hệ bằng miệng thì nó vẫn bị nhiễm. Nếu như chị bị sâu răng, hoặc là cái lợi của chị hôm đó bị viêm, cái tinh dịch của cái dương vật tiết ra mà cái người đó bị HIV thì mình vẫn bị nhiễm. Là nói chung là đường nào cũng bị. Dạ đúng Quan rồi. trọng là mình kỹ lưỡng. Các bạn top là các bạn làm chồng thì phải kỹ về vấn đề là vệ sinh kỹ cái phần dương vật của mình. Ở nước ngoài người ta hay khuyến khích Để cắt bao quy đầu. Dạ đúng rồi, khi bắt đầu tuổi dậy thì là phải cắt bao quy đầu. Chẳng hạn như là ở Hàn Quốc là những trẻ là 12-13 tuổi bắt đi cắt hết. Dạ đúng rồi, Nước thì đến lớn lên đó. phát triển là sẽ đẹp. Còn ở Việt Nam thì rất là tế nhị vấn đề đó, còn bị truyền thống. Cho nên là có nhiều bạn nếu như không cắt bao quy đầu thì mình sẽ không vệ sinh sạch sẽ. Ngay cả không phải là trong giới mình mà là quan hệ nam nữ cũng vậy, thì sẽ dễ bị viêm âm hộ cũng như là bị ung thư cổ tử cung. Nếu quan hệ bằng miệng mà các bạn không vệ sinh kỹ thì sẽ bị ung thư vòm họng. Trời, sao cái gì cũng bệnh đó gì. Trời, cái gì tôi nghe tôi chóng mặt. Trời, quan hệ hậu môn cũng bị, quan hệ bằng miệng cũng bị. Vậy quan hệ bằng cái gì? Thì nói chung nếu như Khỏi mà quan hệ đi. chị ơi, Yêu nếu thôi, như yêu trong sáng tình dạ, thơ đi. nếu như mà cả hai chúng ta mà biết giữ vệ sinh cho nhau thì nó sẽ rất là an toàn và rất là ok. Thì bởi vậy nếu mà biết giữ vệ sinh thì đâu có ai bị bệnh đâu. Nhưng mà Dạ. biết có được bao nhiêu người mà giữ vệ sinh. Dạ. Nhiều khi tới lúc cái cơn hứng thú lên rồi đâu có nghĩ tới mấy chuyện đó đâu. Đâu có Dạ, nghĩ là đúng phải rồi. vậy, phải này, phải nọ đâu. Đúng không? Anh chị nói thật sự. Tới lúc mà thích lên hay là đang nhậu sai, đâu có nhớ tới bây giờ phải chuẩn bị cái này, chuẩn bị cái kia, chuẩn bị nọ. Dạ đúng rồi đó. Thì quan trọng là mình phải giữ cho cái đầu óc mình tỉnh táo chứ. Trời, nhiều người ta đang nhậu sai sao tao tỉnh táo được Tuân. Thì mình đừng có nhậu chứ. Thì bởi vậy chị với em đưa ra những cái điều khó quá. Trời ơi. Rồi, Tuấn hỏi Bảo nhé. Khi mà mình tiếp xúc với nhiều hoàn cảnh như vậy á, Bảo có bao giờ gặp được một người trong gay mà quen với một người con trai chưa? Cái đó thì cũng có nhưng mà nó là số ít. Từ xưa giờ Bảo cái yêu ai trai thẳng không? Dạ có chứ. Tôi chỉ thắc mắc là nếu mà người đấy chịu quen với một người con trai khác thì đâu còn gọi là trai thẳng nữa đâu. Không. Nè, con trai thẳng vẫn có tình cảm với những đứa gay nha. Ngày xưa chị quen rất nhiều người đàn ông trai thẳng. Tất cả bạn trai chị trai thẳng không? Lúc chưa làm gái. Rồi Bảo yêu cái anh đó là làm sao? Kể cho Khánh Chi với lại tôi nghe đi. Dạ đó là mối tình thứ hai Xong của rồi em đó. đang thắc mắc đó là trai thẳng là không có yêu cái người gay đó. Trai thẳng hồi nãy tôi nói gay. Các anh làm tài trợ đó là trai thẳng. Ủa nhưng mà rồi làm sao mà mình bẻ cong được họ? Bẻ cong là vậy nè. Có những trường hợp người con trai đang bị tổn thương như người con gái. Nhưng mà em chỉ muốn hỏi là khi người ta đến với mình á mà chưa đến cái ngưỡng tình yêu ha, thì nó có xảy ra cái quan hệ tình dục không? Vẫn có, nhưng tình dục đó là tình dục không phải là hai chiều. Hiểu không? Giống như bây giờ đi. Bây giờ Khánh chia sẻ thẳng luôn. Giống như Bảo với anh đó là con trai gặt, thương Bảo vậy. Thì khi quan hệ thì sẽ là chủ động, một mình Bảo sẽ làm. Còn ảnh thì ảnh là người chủ động, bị động. Còn khi nếu con trai con cái hai đứa yêu nhau thì mình là có qua có lại, là hai người cùng hòa hợp. Nhưng khi người con trai đến với một người gay thì người con trai sẽ chỉ là nằm để cho cái người gay người ta phục vụ. Hiểu chưa? Giống như để giải tỏa cái nhu cầu vậy. Hiểu cái nào, nhưng mà cái người đó vẫn có cảm giác thích nhưng không sung sướng bằng quan hệ với người con gái, tại vì người ta là con trai. Nhưng vẫn có thích thú nha, thích thú mới nằm cho người khác đụng như người mình chứ. Nói chung là có sự đồng ý. Đúng, có sự đồng ý và cũng có thích, cũng có cảm hứng. Dạ đúng. Hiểu chưa? Rồi Trời, nhưng mà cũng không hiểu nữa. qua những cái chuyện mà Bảo trải qua trong cuộc sống của mình á, thì Bảo có cái lời nhắn gửi gì đến những bạn trẻ khác trong cộng đồng của mình không? Em mong là
tất cả các bạn trong cộng đồng LGBT thì chúng ta nên sống lành mạnh hơn và sẽ có hình ảnh tốt đẹp hơn. Em mong là tất cả các bạn phải hiểu được điều đó và muốn làm một điều gì đó nên suy nghĩ kỹ. Cảm ơn Bảo đã đến với chương trình và đã đem đến rất nhiều thông tin hữu ích. Khánh Chi và Minh Tuân xin chúc Bảo sẽ gặp được một người yêu thứ ba. Hai người cùng dắt tay nhau đi trên một cái con đường gọi là thiên đường của tình yêu. Và chúc em thật nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và may mắn trong sự nghiệp của mình. Dạ, cảm ơn chị. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và xin mời quý vị hãy cùng theo dõi chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Love TV. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp